Sức đây là đằng này ngày nay dương mà thưa nôm bình bò hay khởi xong viên miệng đôi chia bình bò túng bở có xó anh em mà sao bốt hay năng sạch đôn con lỡ giờ thưa ca đâm tắc đâm bay sọt bình bò dương cắt máu dương này cắt viên tí tới đâm bay ở viên sủa bỏ sẽ bỏ uy chân và dương thời cắt đọ sẽ bỏ uy chân cắt uy chân thế là tập dân phụ khói dân bạch phơn á tập mà dân do bình bao dân đã châu đó so với hai chị pin tí bên tí trăm được đi một vinh bị sủa bỏ sẽ bỏ việc đau cắt vì hệ đông thì tôi làm bây giờ vì tại cân á bình bò dương còn lọt có người em mà sai dương thắng vì mà sai dương 1 tập rộng đá hết câu rồi vì lệ châu miếng bao phơ vì là mỏm á nhưng tại tập bình bò dương châu nông tia dương tới bao phơ là mỏm má này nó chạy score so cho score đã tam cho nổi chết chứ chẳng phải em chẳng ấy đã tam nắng hay cô bia lịa châu kia đậm bà châu không tập vì bình bò dân phu hai nè dân chả tật sao bột giờ nữa sao bột dân châu đó hay cô vì là hô đó cô vì là hô đã đặt tật á hay phơn với bác là mồm ba này là hiện đặt tất cái này đây bật rồi thấy tục về chạy tới đạt không chan
យើងយកប្រេងយើងយកមកលាបលើចានតិចកុំឲ្យវាជាប់នំយើងព្រោះនំដាក់ទៅចានយើងដើម្បីពីកឲ្យវាមានរូបរាងឥឡូវយើងពីកនំយើងទុកឲ្យវាត្រជាក់ចាំកាត់ណាបាទអ្នកទាំងអស់គ្នាពីកបានស្អាតចឹងខ្ញុំក៏បានដែរហើយនឹងចាក់វាចូលនៅក្នុងនេះយើងទៅចាក់ចូលចាក់នៅលើជ្រុញដើម្បីយើងកាត់វាជាដុំតូចៗទៅដល់ហើយយកវាមកប្រឡាក់មួយដងយើងទៅតែឥឡូវយើងធ្វើរួចរាល់ហើយឥឡូវយើងបំភ្លក់រសជាតិទាំងអស់គ្នារសជាតិវាជូរអែមជួបគ្នានៅវីដេអូក្រោយទៀតណាបាយបាយ